Vâng, một cái ví dụ khác muốn vắt não cô trợ lý ảo xem khả năng của cô làm việc đến đâu. Tôi chọn hình ảnh. Bây giờ thì tôi sẽ lấy một cái bút. Ví dụ tôi chỉ vào chỗ hình nào đó, anh em nhìn thấy cái bút nhé. Thấy cái bút tôi chỉ. Tôi chỉ vào đây. Và tay tôi chỉ, tay cũng được. Chỉ vào đây. Tôi chụp hình ảnh lại. Rồi. Tôi viết chữ cho tôi biết vị trí chi tiết, vị trí cấu kiện. Tôi chỉ tay vào. Đó là gì? Hoạt động thế nào? Thì ví dụ như vậy. Cho tôi biết vị trí cấu kiện tôi chỉ tay vào đó là gì, hoạt động thế nào. Hãy chờ một ít phút cho máy nghĩ nhé. Anh chị đang chỉ đúng vào khối ký hiệu CKP sensor cảm biến vị trí trục khuỷu trong sơ đồ còn ghi hô, tức là loại cảm biến hô 3 giây. Vị trí thực tế trên xe gắn sát bánh đạp rotor từ hoặc bánh răng trên trục khuỷu, thường nằm dưới nắp máy phát nắp lốc trái trên xe tay ga underbolt, một số xe nằm phía phải tùy thiết kế. Cấu tạo chân dây VCC, nguồn nuôi từ ECU thường 5V. GND, MES, SIC, tín hiệu gửi về ECU. Nguyên lý hoạt động, trên trục khuỷu có vành răng, rotor có 1-2 răng khuyết. Khi răng đi ngang đầu cảm biến, từ trường thay đổi đến IC hô đóng ngắt như một công tắc điện tử đến tạo xung vuông trên chân xích thường 0,5V. Khoảng răng khuyết tạo ra một xung dài hơn giúp ECU xác định điểm chết trên TDC. Từ chuỗi xung này, ECU tính tốc độ máy RPM và góc trục khuỷu để điều khiển thời điểm đánh lửa, thời điểm phương thức phun xăng. Không có tín hiệu CKP ECU ngắt đánh lửa và phun, máy sẽ không nổ. Kiểm tra nhanh tại chỗ, bật khóa on, đo giữa VCC GND 4.85,0V. Khi để máy, chân xích dao động 0,5V xem đẹp nhất bằng oscilloscope, đồng hồ số có thể thấy tần số tăng theo RPM. Khe hở cảm biến răng rotor thường 0.31,0mm, phải sạch mặt sắt. Lỗi thường gặp đứt oxy hóa rắc, mất 5V, hở MES, khe hở sai, bám mặt sắt, hoặc ECU không nhận xung đến có thể báo DTC như P0335, P0336, đồng hồ không nhảy RPM khi để. Lưu ý, trên một số xe chế hỏa khí đời cũ dùng pickup Power Coil, 2 dây cảm ứng từ phát điện AC. Còn trên sơ đồ anh chị trỏ là loại hô 3 dây nuôi 5V, tín hiệu số. Vâng, có lẽ là một vài chỗ thì nó cũng chưa hoàn toàn chính xác. Nhưng mà như vậy thì chúng ta cũng đánh giá là cái khả năng mà phân biệt được, thì tôi chỉ lấy ngón tay tôi chỉ vào cái chi tiết đó thôi. Về sau thì các bạn thể phóng to hình ảnh, bạn chỉ vào cái chân chức năng nào, hoặc bạn chỉ vào đâu đó, hoặc bạn lấy cái bút bạn vòng tròn vào chỗ nào đó bạn đánh dấu, sau đó thì bạn cho nó, cô trợ lý ảo này cô sẽ phân tích, thì cô sẽ nói cho anh em rất nhiều những thông tin mà về cái vị trí mà bạn cần quan tâm. Vâng, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video clip này của chúng tôi.